Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình làm bánh bò xốp nè. Bánh thì láng mịn nè, bông xốp và mình cầm lên nó rất là nhẹ tay luôn. Làm thành công ngay lần đầu luôn. Thì công thức này mình làm từ gạo xay bằng cói sinh tố. Vừa nhanh vừa dễ mà ai cũng làm được hết trơn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Ở đây là mình dùng 300g gạo khô xốp nè. Gạo này thì các bạn tìm mua mình gạo khô cơm là được, loại nào cũng được hết. Xong rồi các bạn sẽ cho nước vô, mình vo gạo cho nó sạch. Gạo thì mình vo khoảng 2 đến 3 nước vậy đó. Cho nó sạch cái phần gạo xong rồi mình hãy ngâm. Đây là cái bước làm sạch bụi bặm á. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước vô ha. Cho nước vô thì các bạn sẽ ngâm khoảng 2 đến 3 tiếng. Sau khi ngâm gạo xong thì bây giờ các bạn sẽ vo nó lại xong rồi mình để cho nó ráo nước. Còn đây là 3 cái viên men cơm rượu nè. Men này là 3g ha. Các bạn mua ở trong chỗ bán gạo là người ta có bán luôn à. Bên đây là mình đã ủ trước rồi. Mình dùng 50g cơm. Nấu chín xong rồi cái để cho nó nguội. Cà men trộn cùng rồi cái để qua 3 đêm là có được cơm rượu. Rồi bây giờ sẽ cho hết cái phần gạo đã ráo nước vô cái thau. Các bạn sẽ cho phần cơm rượu này vô. Mình trộn đều lên nha. Còn nếu mà không có dùng cái bước cơm mà đã ủ men á, thì mình dùng cơm rượu mà người ta bán ở chợ luôn cũng được luôn. Cũng dùng 50g. Trộn cho thật đều xong rồi. Bây giờ mình sẽ để đây. Đậy kín nó lại để mình ủ. Phần cơm này á, thì các bạn mình sẽ ủ qua 1 đêm. Đậy kín để cho nó đừng có bay cái mùi thơm á. Ủ 1 đêm hoặc là 10 tiếng là được nha, là nó lên men. Quay trở lại phần gạo thì mình ủ được 10 tiếng rồi đó, là có nghĩa là mình ủ hồi tối, bây giờ đến sáng rồi. Ôi thơm quá à, nó thơm cái mùi cơm rượu á. Xới nó lên thì mình thấy cái hạt gạo nó sẽ mềm hơn lúc ban đầu á. Rồi mình cho vào trong đây là nửa chén nước 150ml. Thì các bạn có thể lường hoặc không lường thì mình thấy nó xăm xắp cái mặt gạo vậy nè. Cho hết vô trong cói để xay. Nó chỉ xăm xắp cái mặt gạo thôi chứ đừng có lên nhiều nước quá là nó sẽ bị nhão cái bánh ha. Xay bằng cói cũng nhanh lắm. Các bạn xay ở mức cao nhất á, xay xong rồi cái mình tắt. Rồi cái mình bấm mình xay tiếp nha, đừng có xay liên tục, nó nóng thì bánh nó cũng không có thành công. Xay cho nó mịn rồi mình cho tiếp nửa chén đường, 150g đường, xay tiếp cho nó mịn luôn. Nếu mà khó xay thì các bạn dùng cái quét á, mình quét sơ sơ ở trên cái thành cói vậy nè. Cho cái phần đường á, nó xuống dưới, hỗ trợ cho cái cói nó xay dễ hơn. Khi đã mịn sẽ cho hết ra cái thau. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi ủ tiếp nha. Khi mà gạo mình đã xay xong rồi nó sẽ xốp và nó có nhiều cái bong bóng li ti vậy nè. Sẽ đậy kín, mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng. Có nắng đem ra phơi nắng cho nó nhanh. Còn đây là 100ml nước cốt dừa ép. Mình ép nước cốt đặc hay là các bạn dắt ra từ nước cốt nhất. Và thêm vô chút muối. Nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi lăn tăn lên rồi cái mình tắt bếp nha. Để cho nó nguội chút nữa mình cho vào trong bột. Quay trở lại thau bột, các bạn ủ đến khi nào mà mình thấy nó nổi lên nhiều á, gấp 3 lần lúc ban đầu là mới được ha. Đây cái nước cốt dừa nè, nó phải nguội thì mình hãy cho vô. Nếu mà nó nóng nó làm chết men thì khi mà hấp lên cái bánh không có nở. Bột rất là xốp và mềm, vậy là cái bước đã thành công rồi đó. Sẽ khuấy đều lên. Còn nếu mà các bạn ủ mà nó không có được giống vậy nè, là cái bánh nó không có thành công ha. Mình dùng cái khuôn 22cm quét sơn lớp dầu rồi hấp nóng khuôn cho nước nó sôi lên. Qua bên đây thì mình đi rây cái phần bột lại. Mình lọc cho nó mịn hơn để một chút nữa khi mà hấp bánh cái bánh nó mịn. Các bạn sẽ lọc nó và mình lọc kỹ nha. Mình lấy hết cái phần bột luôn, không có bỏ. Đây, nó sẽ hơi lợn cợn vậy nè. Rồi, cái phần này thì bỏ đi nha.
hấp cho cái khuôn nó nóng. Rồi mình cho bột vô. Nước phải sôi, khuôn phải nóng thì bánh nó không có bị dính, và có nghĩa là nó không có bị chai nữa đó. Đậy nắp lại. Các bạn sẽ hấp lửa lớn nhất trong vòng 20 phút. Sau 20 phút thì mình tắt bếp rồi mình để thêm 5 phút nữa mở nắp ra. Vậy bánh nó không có bị sốc nhiệt, nó không có bị chai. Bánh nở đều và ngon. Kiểm tra thì mình xăm vào giữa, thấy không có còn bột ướt nữa là nó chín nè. Bánh ngon quá à, thơm cái mùi cơm rượu lắm luôn á. Sau khi mà bánh nó nguội thì mình hãy lấy ra khỏi khuôn. Như vậy thì nó dễ hơn, nó không có bị dính á. Cái bánh rất là ngon luôn, nó xốp, mềm. Cầm lên đó các bạn giống như là cái bông mút vậy đó. Bánh bằng gạo truyền thống thì nó sẽ ngon và nó trắng nữa. Còn nếu mà không làm bằng gạo xay thì mình thay bằng 300g bột gạo lọc cũng được nữa. Mình không có cần phải cái bước gạo xay. Nhưng mà gạo xay thì lúc nào nó cũng ngon hơn. Tại vì khi mà mình để nó nguội nó sẽ mềm, nó không có bị cứng và không có bị khô cái lớp mặt bánh. Bánh như vậy là bánh thành công, xốp mềm tay. Có thể thêm chút xíu mè rang lên cho nó thơm thơm nè, hay là không có cũng được luôn. Còn nếu mà thích béo hơn, các bạn có thể thắng thêm nước cốt dừa mình chấm vô ăn. Tuyệt vời lắm luôn á. Đây các bạn cảm nhận được cái độ xốp mềm của bánh ha. Bẻ bánh ra, từ trên xuống dưới bánh xốp mềm, nở đều, không hề bị chai, không có bị cứng. Xung quanh thành bánh cũng nở đều. Mà cái bánh mà nó nhẹ là nó ngon à. Thơm cái mùi cơm rượu quá. Đường cũng đậm đà này ha. Nước cốt dừa ép mình dùng nguyên chất luôn cho nên là bánh ngon lắm, béo nữa. Khỏi cần ăn thêm nước cốt dừa luôn. Ăn một cái bánh là cảm nhận được cái vị ngày xưa luôn á. Nó vừa thơm nè ha, mà nó vừa mềm xốp, ăn vô nó cảm giác giống như là nó hơi khô khô nghẹn nghẹn luôn á. Đúng là cái vị bánh xốp ngày xưa. Rất là dễ làm các bạn ha. Mình chỉ cần tìm mua được cái gạo khô cơm, xốp cơm là mình làm được. Đừng có làm bằng cái gạo dẻo là không thành công nha. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Chúc các bạn ngon miệng với món bánh truyền thống này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Hello Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.